Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi nghe Tần Mục nói đó là cấm chế do thần bày ra, Đô Thiên Ma Vương lập tức hiểu ra ý đồ của hắn. Khu rừng cấm này không phải để phòng ngự kẻ địch bên ngoài mà để ngăn người trong Vô Ưu Hương rời đi. Nếu là để chống ngoại xâm thì chỉ những kẻ xông vào mới bị tấn công. Đằng này, bất luận kẻ muốn vào hay người định ra, tất thảy đều bị khu cấm địa này tiêu diệt không thương tiếc. Hơn nữa, trước đó Tần Mục cố ý để Mạc Ma Thần dẫn con dân xông vào, thực chất là muốn mượn đám ma vật này để dò đường cho mình. Nhận ra tâm tư của Tần Mục hết sức tàn nhẫn, Đô Thiên Ma Vương không khỏi kinh hãi, y chắc chắn một điều rằng những kẻ dạy dỗ ra tiểu tử này cũng là những tên ác ôn thứ thiệt. Tần Mục biết rằng điều khiển thuyền mặt trăng rất khó để xông bừa vào, liền cho thuyền dừng lại tại chỗ và quyết định đi bộ tiến vào. Đợi đến khi hắn buông cây cột khổng lồ ra, khôi phục lại hình dáng ban đầu, liền cảm thấy tâm thần chấn động, toàn thân suy nhược. Lúc này, Tần Mục mới thực sự thấu hiểu được việc Viêm Tinh Tinh quanh năm điều khiển thuyền mặt trời, ngày qua ngày phải chịu đựng sự tiêu hao và dày vò to lớn đến nhường nào. Sau khi điều tức một chút, hắn biết rõ chỉ có dựa vào tầm nhìn và kiến thức của Đô Thiên Ma Vương mới có thể tiếp tục tiến lên. Thế là hắn liền để Đô Thiên Ma Vương thực hiện lời hứa. Nghe vậy, Ma Vương Đô Thiên thở hắt ra một ngụm trọc khí, rồi nói: "Ngươi định mượn kiến thức và sự uyên bác của ta để tìm lành tránh dữ, đi tìm đám ác bá trong thôn các ngươi đúng không?" Tần Mục gật đầu đáp: "Ngươi là ma vương của thế giới Đô Thiên, là vua của các ma thần, trí tuệ cao minh hơn ta vạn phần, chỉ có ngươi mới đủ sức dẫn ta vào." Ma Vương Đô Thiên cười ha hả, hất hàm cao ngạo nói: "Không sai, chỉ có ta mới đưa ngươi bình an ra vào nơi này, mau tới liếm chân ta đi." Sắc mặt Tần Mục vừa trầm xuống, Ma Vương Đô Thiên đã vội vã đổi giọng, cười xòa: "Ta đùa thôi, làm gì mà căng thẳng thế, ta dẫn ngươi vào rồi đưa ngươi ra, nhưng ngươi phải giữ lời hứa thả ta đi đấy." Tần Mục bật cười: "Ngươi yên tâm, ta tuyệt đối không nuốt lời, ta có thể lập khế ước thổ bá với ngươi." Nghe đến đây, Ma Vương Đô Thiên lắc đầu nguậy nguậy: "Không cần, lập khế ước thổ bá xong, ta lại càng không tin ngươi, kiểu gì ngươi cũng gài bẫy ta cho mà xem." Tần Mục cười nhạt, trong lòng thầm nghĩ: Đô Thiên Ma Vương đúng là tri kỷ của ta, chỉ là hứa suông thôi mà ta đã thấy áy náy không nỡ chơi khăm hắn rồi. Xa xa quẻ nói chí phải, ta quá lương thiện. Trên đường đi, Đô Thiên Ma Vương dựa vào trình độ thuật số uyên thâm, lấy ma khí diễn hóa phù văn để suy diễn sự hung hiểm, né tránh mọi cách chuẩn xác, tất cả cấm chế dọc đường. Nhân cơ hội đó, Tần Mục thừa cơ thỉnh giáo hắn về Thái Huyền Toán Kinh mà mình trước sau vẫn chưa thể lĩnh ngộ thấu triệt. Kết quả, Đô Thiên Ma Vương chỉ tiện miệng điểm hóa đã ngay lập tức đả thông suy nghĩ cho Tần Mục. Điều này giúp hắn có thể kết hợp hệ nhị phân âm dương, hệ tứ phân tứ tượng, thiết lập trận pháp diễn toán thái cực tứ tượng bát quái, thông tuệ được bí ẩn cốt lõi của Thái Huyền Toán Kinh. Men theo con đường sống do những bậc tiền nhân mở ra, cộng thêm trưởng thôn và những người khác cưỡng chế phá cấm, bọn họ đã đến nơi một cách hữu kinh vô hiểm. Đó là một ngôi làng chỉ có 4 hộ gia đình nhưng lại không có người ở. Trong làng dựng vài tấm bia mộ nhưng không hề có tên. Tại một ngôi nhà cũ, Tần Mục đã phát hiện ra chiếc nôi, ngựa gỗ và vài bộ quần áo trẻ sơ sinh. Đặc biệt, trên ngực của một trong những bộ quần áo đó còn thêu chữ Tần, giống hệt với miếng ngọc bội của hắn. Lúc này đây, Tần Mục muốn tìm kiếm thêm nhiều manh mối liên quan đến thân thế của mình, nhưng cuối cùng lại chẳng thu hoạch được gì. Hắn chỉ đành đè nén cảm xúc đang cuộn trào trong lòng để tiếp tục đi sâu vào trong. Tuy nhiên, khi đi qua một thị trấn nhỏ từng phồn hoa ngày xưa và tiến vào một tòa thành trì hoành tráng, phía xa bỗng truyền đến tiếng mắng chửi tức giận của Tư Bà Bà. Thì ra người mù, đồ tể và Tư Bà Bà đã bị mắc kẹt trong một đạo không gian cấm chế không ngừng biến đổi. Đạo cấm chế này được tạo thành từ 108 không gian gặp lại với nhau. Mỗi lần không gian chuyển đổi đều sẽ kích hoạt thần cấm khủng bố ẩn giấu bên trong. Ba người khổ sở chống đỡ lại uy năng của tấn cấm, đã sớm mệt mỏi cả thể xác lẫn tinh thần. Tồi tệ hơn là ma chủng trong cơ thể Tư Bà Bà ngày một lớn mạnh, thường xuyên bị Lệ Thiên Hành tranh đoạt thân xác. Ngoài ba người bọn họ ra, người điếc, người què và Mã Gia cũng đồng dạng rơi vào đạo không gian cấm chế này, chỉ là bị chia rẽ ở các không gian khác nhau nên không thể hội họp. Lúc bấy giờ, người mù mở tâm thần nhận quan sát kỹ lưỡng, phát hiện đạo không gian cấm chế này đã vận hành từ lâu, tính toán số lý đã sớm xuất hiện sai lệch nên tồn tại những sơ hở tự nhiên. Nhưng điều khiến người ta tuyệt vọng là nếu muốn đợi đến khi cấm chế tự sụp đổ thì cần chừng 2.400.000 năm nữa. Ngay lúc mọi người rơi vào tuyệt vọng, bên ngoài bỗng truyền đến tiếng nói chuyện của Tần Mục và Đô Thiên Ma Vương. Suốt chặng đường đi tới, sự trưởng thành của Tần Mục chưa bao giờ chỉ dừng lại ở cảnh giới tu vi. Hắn tâm tư tỉ mỉ, thấu hiểu đạo lý bảy cục, hiểu được mượn thế mà làm, tĩnh quan kỳ biến. Hắn mang trong lòng sự bi mẫn, cảm niệm sự nhẫn nhịn dày vò của Viêm Tinh Tinh khi quanh năm điều khiển thuyền mặt trời, đồng thời luôn luôn lo lắng cho an nguy của các bậc trưởng bối trong Tà Lão thôn. Trên người hắn vừa có sự thông suốt thuần túy của thiếu niên, lại vừa có thành phủ và tầm nhìn xa trông rộng vượt xa những người cùng tuổi. Tần Mục trước đây được các trưởng bối của Tàn Lão thôn bảo vệ mà lớn lên, nhưng nay hắn lại dứt khoát xông vào khu vực cấm địa hung hiểm, tiến sâu vào tuyệt cảnh để giải cứu mọi người. Hắn đã hoàn thành sự lột xác từ người được bảo vệ thành người bảo vệ người khác. Con đường phía trước tuy bị sương mù bao phủ, nguy cơ rình rập, nhưng sau khi đi qua chặng đường rèn luyện đầy chông gai này, Tần Mục đã sớm trút bỏ vẻ non nớt, không còn sợ hãi điều gì nữa. Liệu rằng phản ứng của các bố lão sẽ như thế nào khi gặp lại Tần Mục? Tất cả sẽ có trong tập tiếp theo nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!